chỉ vì anh yêu và vui buồn vô cớ nên không bao giờ có quyền nói hết những gì để giữ cho ai đừng phôi đi. Vì yêu là cho và chấp nhận mọi hết nên không bao giờ em được biết hơi đi đi về với người em yêu đi. Hãy đi đi về với người em yêu đi. Xin cảm ơn.